Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với Alive Align. Mọi người khỏe không? Nếu đây là lần đầu tiên bạn tới kênh thì xin chào, mình là Thục Linh. Hiện tại mình đang sinh sống và theo học chương trình Master of Public Health tại một trường đại học tại Sydney, Úc. Trước khi bắt đầu video thì mình cũng muốn nhấn mạnh là những gì mình chia sẻ ở trên kênh hoàn toàn là mang tính cá nhân và được tích lũy qua quá trình mình học tập, nghiên cứu và trải nghiệm. Vì vậy, giống như chú ở trên TV hay nói ấy, sản phẩm này không phải là thuốc và không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh. Ok, chúng mình cùng bắt đầu video ngày hôm nay nhé. Có một câu thành ngữ khá là phổ biến trong tiếng Anh là The grass is always greener on the other side. Đại ý là sao ấy nhỉ? Lúc nào nhìn sang cỏ bên phía nhà hàng xóm cũng thấy tươi hơn mà xanh hơn cỏ nhà mình. Thì không biết mọi người có resonate với câu nói này không? Có thấy đồng cảm với câu nói này không? Nhưng mà mình thấy với mình nó phản ánh khá là thực tế cái tâm can của mình những lúc mà mình bị rơi vào trạng thái so sánh bản thân mình với người khác. Và đặc biệt là khi mà mình cảm thấy mình chưa bắt kịp được cái người mà mình đang so sánh cùng. Nói đến đây thì chắc là mọi người đã đoán được là video ngày hôm nay chúng mình sẽ nói về chủ đề gì đúng không? Đúng rồi đấy. Trong video ngày hôm nay chúng mình sẽ nói về cảm giác đố kỵ khi so sánh bản thân mình với người khác. Và hãy cùng xem là có đúng là cỏ nhà người khác luôn xanh hơn cỏ ở bên phía nhà mình không nhé. Để bắt đầu được video ngày hôm nay ấy, thì việc đầu tiên chúng mình phải làm đó là cùng nhau đối diện và chấp nhận một sự thật là cuộc sống không hề công bằng. Rõ ràng là một cá nhân từ khi được sinh ra cho đến khi lớn lên trưởng thành tự đứng được trên đôi chân của mình ấy, thì có rất nhiều yếu tố ngoại cảnh không được quyết định bởi cá nhân ấy. Được sinh ra trong đất nước nào này, tình hình kinh tế xã hội chính trị của đất nước ấy ra sao, sinh ra trong gia đình nào, bố mẹ cô dì, chú bác, ông bà, anh chị em là ai, và rất nhiều những yếu tố ngoại cảnh khác không thật sự được quyết định bởi cá nhân đấy. Thì cái sự thật khách quan này nó đã đủ để chứng minh là rõ ràng chúng mình không có một xuất phát điểm, một vạch xuất phát công bằng và bằng nhau. Thì đương nhiên kết quả của sự không công bằng đó là gì? Là sẽ luôn có người giỏi hơn mình, sẽ luôn có người giàu hơn mình, xinh hơn mình, đẹp hơn mình, thông minh hơn mình, gia đình thân thiết hơn mình, có nhiều người bạn bè chí cốt hơn mình, công việc, sự nghiệp, vân vân và mây mây. Đại loại là sẽ luôn có người may mắn hơn mình ở kể cả là một mặt hay là nhiều mặt trong cuộc sống. Thì đó, những gì mà chúng mình vừa làm ấy không chỉ là đối diện với một sự thật mất lòng, mà thứ chúng mình vừa làm còn là cái gọi là so sánh hướng lên. Thì so sánh hướng lên theo các nhà tâm lý học là xu hướng so sánh bản thân mình với người khác và những phẩm chất của họ mà chúng mình cho rằng là tốt hơn chúng mình. Thì ngược lại với so sánh hướng lên là gì? Là so sánh hướng xuống. Giống như người lớn hay nói ấy, là nhìn lên trên thì chẳng bằng ai, nhưng mà nhìn xuống thì cũng chẳng ai bằng mình. Tuy nhiên có một cái nghịch lý là rất ít khi chúng mình so sánh hướng xuống và nhìn xung quanh và thấy rằng là mình đã tốt hơn rất là nhiều người. Đây để mình lấy dẫn chứng ngay lập tức cho mọi người này. Theo Liên Hợp Quốc ấy, thì cứ 4 người trên thế giới lại có một người không có nước sạch để uống. Thì điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là ngoài sự thật mất lòng ấy, là cuộc đời thật là bất công và nó sẽ không bao giờ là công bằng hết, thì còn có một sự thật khách quan không kém nữa là nếu chúng mình có thời gian để ngồi trò chuyện với nhau ngày hôm nay, có điện này, có nước sạch để uống này, thì có nghĩa là mình đang làm tốt hơn hầu hết so với mọi người ở trên thế giới rồi. Mình biết mọi người đang nghĩ gì nha. Tất cả chỉ là một mớ lý thuyết. Đúng là như vậy đấy. Mặc dù đã ý thức rất rõ về việc mình may mắn như thế nào và đã làm tốt hơn rất nhiều người rồi, sự so sánh nó vẫn không thể tránh khỏi. Vậy tại sao lại như thế nhỉ? Thì đây, hôm trước mình đã đọc được một câu nói trả lời được cho câu hỏi này. Những người ăn xin không ghen tị với các triệu phú, nhưng họ sẽ ghen tị với những người ăn xin khác kiếm được nhiều tiền hơn mình. Mọi người nghĩ gì về câu nói này? Chúng mình sẽ không so sánh bản thân với những người xa vời, những vĩ nhân, những Elon Musk, Steve Jobs, Bill Gates, Blackpink. Không, khả năng cao là chúng mình sẽ không cảm thấy đố kỵ với những người mang tầm cỡ thế giới và quá xa vời như vậy đâu. Mà chúng mình sẽ dễ dàng cảm thấy đố kỵ hơn với những người mà chúng mình hay so sánh với chính mình ấy. Hàng xóm này, bạn bè này, họ hàng. Hoặc là ở trong thời đại bây giờ thì khi mà
mạng xã hội đã kết nối chúng mình đến gần với nhau hơn, thì chúng mình có thể so sánh bản thân với những người ở trên mạng. Và mình nghĩ là điều này nó lại càng làm cho sự so sánh đến với chúng mình một cách thường trực và dễ dàng hơn rất là nhiều. Và xu hướng so sánh bản thân với những người ở gần hơn thực ra là một tâm lý rất bình thường và không có gì đáng để bị chê trách hay lên án cả. Trong tiếng Anh cũng có một thành ngữ để chỉ hiện tượng này là keeping up with the Joneses. Thành ngữ này ám chỉ xu hướng so sánh và cố gắng bắt kịp mức sống hoặc là mức chi tiêu của những người bạn bè hoặc là hàng xóm xung quanh mình, kể cả là khi điều đấy có quá là đắt đỏ hay là gây ra nhiều khó khăn. Thậm chí đã có nghiên cứu phát hiện ra rằng khả năng của một cá nhân mua ô tô sẽ tăng lên khi người hàng xóm của họ mới mua ô tô, đặc biệt là những người sống gần với người hàng xóm mới mua ô tô đó. Mình chỉ muốn chỉ ra là khả năng cao là cảm giác đố kỵ mà thường đi kèm với sự so sánh ấy, nó cũng sẽ hướng đến với những người mà chúng mình nghĩ là chúng mình có thể trở thành, hoặc là ở trong vòng tròn xã hội của mình. Ok, cảm giác đố kỵ đi kèm với sự so sánh là đã đành rồi. Nhưng mọi người có bao giờ thắc mắc là cái cảm giác đố kỵ đấy nó phát sinh như thế nào không? Hôm trước mình đã vô tình đọc được một bài viết này rất là hay, viết về sự đố kỵ. Thì ở trong bài viết đấy có chỉ ra rằng để sự đố kỵ phát sinh ấy, thì cần 3 yếu tố. Một là cảm giác rất là khó chịu ở trong tâm và cảm thấy bất bình và bất mãn. Thứ hai là mình bị so sánh với một cá nhân mà họ có ưu thế hơn mình về tố chất này, hoặc là thành tựu đạt được, hoặc là tài sản. Và yếu tố thứ ba cấu thành nên sự đố kỵ ấy, là khao khát của chúng mình chiếm được những ưu thế đó, thậm chí là mong muốn là người ta bị mất đi lợi thế của bản thân. Nói một cách ngắn gọn thì sự đố kỵ là cảm giác rất khó chịu với những thành công và ưu thế của người khác, còn xuất phát từ cảm giác thấp kém và thất vọng vì bản thân mình không có những ưu thế đó. Nói ngắn gọn hơn thì đây chính là cảm giác tự ti. Tuy nhiên để phản biện ấy, thì có phải cứ cảm thấy tự ti và cảm thấy thấp kém thì là đố kỵ và không lành mạnh không? Câu trả lời là không. Ở trong cuốn The Courage to be Disliked, tác giả đã chỉ ra cho mình là có thứ được gọi là healthy inferiority, là tự ti lành mạnh. Thì tự ti lành mạnh này nó khác biệt ở chỗ là nó có xuất phát điểm là sự so sánh của bản thân mình với chính mình ở một phiên bản tốt hơn và lý tưởng hơn. Vậy có nghĩa là những gì ở thời điểm hiện tại mà mình làm chưa đủ tốt hay mình coi là khiếm khuyết ấy, nó chính là chất xúc tác để cho mình trưởng thành và tiến bộ. Ở trong trường hợp này thì giống như những câu quote truyền cảm hứng ấy, kẻ thù lớn nhất của cuộc đời bạn chính là bạn. Vậy thì điều gì đã khiến sự tự ti lành mạnh này bỗng dưng lại trở nên độc hại? Mọi người có đoán được là gì không? Đó chính là suy nghĩ rằng cuộc sống này là một zero sum game, giống như là một cuộc chiến mà phải có người thắng và kẻ thua cuộc. Và khi mình tranh đấu cạnh tranh để giành được phần thắng cuộc ấy, thì làm sao mà mình có thể cảm thấy thật lòng vui và hạnh phúc cho chiến thắng của kẻ thù được, đúng không? Quay trở lại cuốn The Courage to be Disliked vừa nãy, thì tác giả đã chỉ ra là khi sự tự ti nó trở nên độc hại ấy, thì có 2 trường hợp xảy ra. Trường hợp đầu tiên là chúng mình sẽ cảm thấy cái gọi là complex inferiority. Dịch ra nghe hơi phức tạp nhé. Thì ở trong trường hợp này, sự tự ti thay vì trở thành động lực để chúng mình tốt hơn mỗi ngày, nó lại trở thành một rào cản niềm tin. Vì mình lại tin rằng những khiếm khuyết mà mình đang có ấy là không thể vượt qua được. Ví dụ, vì tôi không đủ thông minh nên tôi sẽ không thể thành công, vì tôi sinh ra trong gia đình này nên tôi sẽ không hạnh phúc. Đại loại là họ chấp nhận và đầu hàng trước những thiếu sót và khiếm khuyết của mình, trong khi họ hoàn toàn có khả năng vượt qua. Vô hình chung cái sự tự ti đấy nó biến thành một cái niềm tin hủy hoại cái sự phát triển của mình. Và ở một góc độ nào đấy thì sự tự tin của họ trở thành một cái cớ để họ không hành động hay là để thay đổi những gì có thể thay đổi. Bên cạnh đó thì tác giả trong quyển sách còn chỉ ra một hình thức nữa của cảm giác tự ti là complex superiority, là sự tự tôn phức tạp. Dịch ra tiếng Việt nó không đúng nghĩa lắm ấy, nhưng hiểu một cách nôm na là đây là những biểu hiện được thể hiện ra bên ngoài có vẻ như là
tự cao, kiêu ngạo hay là phô trương. Nhưng theo tác giả, xu hướng này được thể hiện ra nhằm giảm thiểu mối đe dọa từ sự ưu việt của người khác, đồng thời là để che giấu đi cảm giác tự ti sâu sắc ở bên trong chính bản thân mình. Mình không muốn đào sâu thêm ở ý này nữa, bởi vì mình chỉ muốn chỉ ra những ý trên để chứng minh một điều là nếu việc so sánh bản thân mình với người khác nó đi kèm với sự đố kỵ ấy, thì không bao giờ là lành mạnh cả, và lúc nào cũng sẽ là độc hại với bản thân mình. Nói đến đây thì mình mới hiểu là vì sao mọi người vẫn thường hay nói là sự đố kỵ nó là vũ khí hủy diệt số 1 cho hạnh phúc của chúng mình. Khi chúng mình bị cảm giác đố kỵ dẫn dắt và kiểm soát tâm trí rồi ấy, thì thứ đầu tiên chúng mình mất đó chính là lý trí của bản thân và cái nhìn khách quan về những gì mình đang có. Nếu mình đố kỵ với vẻ đẹp của một người khác thì lúc đấy mình sẽ không còn thấy mình xinh đẹp nữa, đúng không? Khi mình đố kỵ với gia đình của người khác thì đến lúc đấy mình sẽ thấy gia đình của mình không đủ tốt. Khi mình đố kỵ với người yêu của người khác thì mình sẽ nhìn và cảm thấy chẳng có điểm gì là hài lòng ở người yêu của mình cả. Và khi mình đố kỵ với sự may mắn của người khác thì làm sao mà mình nhớ được là mình có nước sạch để uống, có quần áo đẹp để mặc và mình đã đủ đầy hơn đa số mọi người đang sống trên trái đất này rồi. Mọi người có đồng ý với mình không, là khi sự đố kỵ nó dắt mũi rồi ấy, thì nhìn xung quanh mọi thứ trong cuộc sống của mình bỗng trở nên đúng là nhỏ bé và tầm thường, và mình không còn trân trọng nó nữa. Như chúng mình đã nói với nhau ban đầu không, sẽ luôn có một người nào đấy hơn mình ở bất kể khía cạnh nào trong cuộc sống. Sự đố kỵ nó là không có đáy, và dần dần chúng mình sẽ bị lu mờ hết khả năng cảm thấy đủ và cảm thấy biết ơn và trân trọng những gì chúng mình đang có. Ok, bởi vì chúng mình đã mất công thành thật với nhau ở đoạn đầu rồi, nên bây giờ thành thật nốt cho chót nhá. Có một sự thật mà từ nãy đến giờ chúng mình chưa nhắc đến ấy, đó chính là mặc dù cuộc sống có rất nhiều thứ không công bằng, nhưng có một điều mà cuộc sống rất công bằng, đó là chúng mình ai cũng có 24 giờ trong một ngày. Mình không chỉ ra điều này để nói rằng là như thế là chúng mình chưa đủ nỗ lực và cố gắng bằng những người tốt hơn mình kia kìa, mà mình muốn chỉ ra một điều khác, là trong cuộc sống chúng mình không chỉ giàu có bởi những gì chúng mình có, mà chúng mình còn giàu có bởi những gì mà chúng mình không có nữa. Điểm tricky nhất của sự so sánh thời đại mạng xã hội ấy là chúng ta so sánh cái behind the scene của mình, cái mà mình nhìn nhận rất là chân thực và trần trụi về bản thân mình, với một cái trailer được cắt xén của người khác và được đưa lên trên mạng. Việc sử dụng mạng xã hội như thế nào hoàn toàn phụ thuộc vào thói quen hay là mục đích của từng người. Nhưng với riêng mình thôi, mình sẽ chỉ nhìn nhận mạng xã hội như là một cái nền tảng để mà mình chia sẻ những lát cắt rất là nhỏ của cái đời sống mà mình thật sự sống ở ngoài đời ấy, chứ không phải là nơi phản ánh đúng hiện thực về cái cuộc đời mình đang sống. Vì vậy sẽ thật là vô lý nếu mà chúng mình so sánh và cảm thấy đố kỵ với thành công của một người mà chúng mình không biết là họ đã phải đánh đổi những gì để có được điều đấy. Và ở trong thời đại bây giờ, khi mà mọi thứ đều được lượng hóa và quy ra thành giá trị vật chất ấy, thì có rất là nhiều những đánh đổi khác mà chúng mình còn không nhìn thấy được. Ví dụ như là chất lượng giấc ngủ của người ta này, chất lượng các mối quan hệ của người ta với gia đình họ, với bạn bè họ, hay thậm chí là mối quan hệ với cả chính họ. Toàn bộ những giá trị vô hình nhưng thực ra lại rất quan trọng. Sức khỏe tinh thần, chất lượng các mối quan hệ, tất cả những điều đấy chúng mình không đo lường được, chúng mình không nhìn thấy được. Vì vậy ở đây mình muốn bác bỏ niềm tin là cuộc sống là zero sum game, là một trò chơi có tổng bằng không, là một trò chơi mà chỉ có một là kẻ chiến thắng và hai là người thua cuộc. Không ai có tất cả cả. Và khi mình không thay đổi suy nghĩ này ấy, mình sẽ luôn nhìn nhận rằng chiến thắng và thành công của người khác là thất bại của mình, và mình sẽ cảm thấy mình đã thua cuộc rồi kể cả khi chưa bắt đầu. Tự dưng nói đến đây thì câu chuyện của chúng mình ngày hôm nay bỗng dưng trở thành một trò chơi ở góc nhìn, đúng không? Thế nhưng mà ví dụ như nước giếng, quanh năm nó ở cùng một cái nhiệt độ, nhưng khi mà chúng mình uống vào mùa hè thì nó sẽ lạnh, uống vào mùa đông thì nó lại thành mát, đúng không? Thế có nghĩa là có những thứ mà tưởng chừng là nó là sự thật khách quan, nhưng mà vẫn tùy thuộc vào góc nhìn và cảm nhận của mình mà nó lại trở thành một sự thật khách quan khác.
Thế có nghĩa là sao nhỉ? Có nghĩa là sự đố kỵ là tốt á? Không, mình không nghĩ là sự đố kỵ có thể bao giờ là tốt cả. Nó sẽ luôn không lành mạnh thôi. Nhưng mà cái trò chơi góc nhìn ở đây lại có thể áp dụng ở cái sự so sánh. Vấn đề không nằm ở sự so sánh, mà vấn đề nằm ở việc mình chưa biết tận dụng sự so sánh để nó có lợi cho bản thân và sự phát triển của bản thân mình. Chắc là chúng mình phải nhìn nhận khác đi về thành công của người khác. Vậy thì cái góc nhìn mà chúng mình có thể thay đổi đầu tiên là gì? Đôi khi mình nhìn thấy người ta làm được nhưng mình lại không làm được, thực ra nó lại là cảm giác khó chịu với chính bản thân mình, cảm thấy bị nắm trúng tim đen là người ta đã dành công sức và thời gian ra để cải thiện và để tốt hơn, nhưng về phía mình thì mình lại chưa làm. Nói tóm lại, khi mình thay đổi được góc nhìn ý, thì mình sẽ nhìn nhận sự đố kỵ và khó chịu đang dấy lên ở bên trong mình thực chất là tín hiệu để cho mình nhận ra là có những khía cạnh trong cuộc sống của bản thân mình cần mình quan tâm và chú ý hơn, và mình có thể chuyển hóa cảm giác khó chịu đó ở bên trong mình thành một tín hiệu tích cực. Tiếp theo là nếu nhìn nhận một cái góc nhìn khác và mới mẻ hơn ấy, thì mình sẽ thấy rằng nhá, là những cái người mà mình đang so sánh, họ đang cầm một cái gương phản chiếu trước mặt mình để mình nhìn thấy được những tiềm năng mà mình chưa khai phá bên trong mình. Khi nhìn thấy thành công của họ thì thay vì mình cảm thấy ghen tị hay là cảm thấy bản thân là kém cỏi, chả làm được trò trống gì cả, mình có thể nhìn nhận rằng chính thành công của họ thực ra không hề thu hẹp cơ hội của mình mà lại mở rộng ra possibility cho cái tương lai của mình. Đúng là mọi người công nhận với mình không? Góc nhìn cực kỳ quan trọng luôn. Một sự thật khách quan mà phụ thuộc vào góc nhìn chủ quan của mình có thể dẫn đến một chuỗi hành động khác và dẫn đến những cái hệ quả hoặc là những kết quả hoàn toàn khác, trái ngược nhau luôn. Nhưng mà nếu mà nó quan trọng như vậy và nghe nó có vẻ dễ như vậy nhá, chỉ cần thay đổi góc nhìn là bạn có thể thay đổi được mọi thứ. Thì tại sao chúng mình vẫn rơi vào bẫy so sánh này, ghen tị, đố kỵ này và không chịu thay đổi? Thì nó đơn giản thôi, là vì chúng mình sợ thay đổi. Có một bản năng mà chúng ta con người ai cũng có ấy, là nhu cầu muốn được kiểm soát mọi thứ trong cuộc sống của mình. Khi mình cảm thấy là mình đang làm chủ các khía cạnh trong cuộc sống của mình ấy, mình cảm thấy rất an toàn, thì đương nhiên thôi, theo bản năng chúng mình sẽ có xu hướng né tránh sự thay đổi. Bởi vì đi kèm với sự thay đổi là gì? Là sự không chắc chắn. Có một câu chuyện về một người đàn ông ước mơ trở thành nhà văn rất là lâu, và ông luôn nói rằng nếu tôi không bận việc gia đình, nếu con tôi không ốm, thì tôi đã trở thành một nhà văn thật là xuất sắc. Tuy nhiên thì qua thời gian, con trai của ông ấy cũng hết ốm, nhà của ông ấy cũng hết bận, nhưng mà ông ấy vẫn tìm đủ lý do để không hoàn thành tác phẩm đấy. Mọi người nghĩ lý do là vì sao? Khi ông ấy không dành thời gian ra để theo đuổi cái ước mơ làm nhà văn, thì sẽ không có viễn cảnh nào là ông ấy thất bại khi là một nhà văn cả. Tiếp tục sống cái cuộc đời hiện tại luôn có một viễn cảnh là ông ấy sẽ có thể trở thành một nhà văn thành công vang dội, chỉ là ông ấy không muốn ở thời điểm hiện tại thôi. Có thể còn một nỗi sợ nữa mà chúng mình chưa đối diện để có thể hành động ấy, là nỗi sợ thất bại và nỗi sợ phải chịu trách nhiệm cho cái thất bại đấy của chúng mình. Và đôi khi vì vậy mình lại lợi dụng chính sự so sánh với người khác, cái gọi là đằng trước mình nói đấy là complex inferiority đấy, là lại lấy sự tự ti làm cái mặc cảm của mình để mà mình không hành động và không theo đuổi cái thứ mà mình muốn. Nếu đây là những gì bạn đang trải qua, hãy cố lên, vì mình không thể nào trao quá nhiều sức mạnh cho người khác trong việc quyết định cảm xúc, hạnh phúc và cuộc đời của mình như thế được. Ở phần cuối cùng của video thì mình muốn nhấn mạnh lại là bản thân sự so sánh không phải là vấn đề. Vấn đề ở đây là mình đang cho phép nó kiểm soát và dẫn dắt cảm xúc của mình và động lực của mình. Vậy thì điều quan trọng vẫn nằm ở phía bản thân mình. Mình sẽ tiếp nhận sự so sánh đấy như thế nào, mình sẽ coi nó là công cụ, là những tín hiệu
nói với mình rằng là mình có thể tốt hơn, hay là mình sẽ để sự đố kỵ dẫn dắt tâm trí và cảm xúc mình và trở thành thật sự là vũ khí hủy diệt cuộc sống tuyệt vời mà mình đang có. Và tất nhiên là nói lúc nào cũng dễ hơn làm, thế nên là làm gì mình cũng phải có chiến lược mọi người ạ. Giờ khi mình thấy bản thân mình rơi vào cái trạng thái so sánh bản thân với người khác ấy, đầu tiên mình sẽ đặt ra câu hỏi cho bản thân là những gì mà họ đang có đúng là những gì mình muốn theo đuổi và đúng với hệ giá trị mà mình tin tưởng không? Nếu câu trả lời là không ấy, thì mình sẽ phải dừng ngay lại suy nghĩ đấy ở đấy, phê bình mình một chút là đang quá nuông chiều và bị phân tâm với những điều không cần thiết. Và những lúc đấy mình sẽ dành thời gian để nói chuyện với những người thật sự hiểu mình và chia sẻ cùng hệ giá trị với mình. Họ sẽ chỉ ra những lỗi sai trong suy nghĩ của mình. Ví dụ họ sẽ bảo là mình đang quá tham lam, muốn quá nhiều thứ cùng một lúc, và như thế là không được vì không ai có tất cả mọi thứ cả. Còn nếu câu trả lời là có, mình sẽ đặt ra cho bản thân những câu hỏi là mình có thể học được những gì từ câu chuyện của họ. Và cuối cùng, để cho tư duy mình được mạch lạc và khách quan, mình sẽ đặt ra câu hỏi là họ đã phải trả cái giá gì mà mình chưa phải trả. Nếu sự đánh đổi là quá lớn thì mình sẽ chậm lại, dừng lại và tư duy rất là mạch lạc là liệu mình có sẵn sàng để đánh đổi như họ không. Hoặc là một câu hỏi dễ hơn ấy, là mình có sẵn sàng hoán đổi cuộc đời mình với cuộc đời mà họ đang sống không. Chiến lược thứ hai mà mình đã thiết lập cho bản thân ấy là mình sẽ quan sát xem liệu có phải sự so sánh này nó đến từ việc mình đang dành quá nhiều thời gian ở trên mạng xã hội không. Và thành thật với mọi người nhé, là khi mình bắt đầu cảm thấy mình bị so sánh bản thân nhiều hơn ấy, là khi mình ở trên mạng xã hội hơi nhiều rồi đấy. Và sau rất nhiều lần quan sát và cũng phải khá là tinh ý đấy, thì bây giờ mình đã biết được là khi nào mình bắt đầu cảm thấy kiệt sức và cảm thấy hơi quá tải khi mà mình lên mạng và sự so sánh của mình bắt đầu không lành mạnh rồi, thì mình sẽ có cái boundary của mình ngay lập tức. Mình sẽ lập tức dừng lại, thậm chí là khóa mạng xã hội để mà tránh xa khỏi những cái suy nghĩ tiêu cực trước khi nó đi quá xa và làm ảnh hưởng đến chất lượng công việc, chất lượng sống của mình và các mối quan hệ xung quanh. Chiến lược thứ ba mà mình thấy rất là hay và có ích nha, và hoàn toàn được back up bởi khoa học, là nuôi dưỡng cảm giác biết ơn mọi người ạ. Mặc dù là chúng mình đã được giáo dục về lòng biết ơn từ khi còn rất bé rồi, nhưng mình thấy là chỉ khi mình có ý thức và chủ động tìm kiếm những điều là mình biết ơn ở trong ngày ấy, mình mới xây dựng và nuôi dưỡng được cảm giác biết ơn thường trực ở bên trong mình. Khi mà lòng biết ơn nó được lập trình thành một kiểu như bản năng của mình ấy, thì mình dễ vui lắm. Tỉnh dậy đêm hôm qua ngủ ngon thật đấy, vui, uầy, ra ngoài trời nắng, vui, chim hót, vui. Dậy pha một cốc matcha ngon, ăn được một bữa cơm nhà mẹ nấu, eo ơi ngon, biết ơn. Đấy, từ những điều nhỏ nhặt như vậy thôi nó sẽ lan tỏa được ra những điều lớn. Ví dụ nhá, mình được học, mình được làm thứ mình thích, đã là một điều may mắn biết ơn. Mình được nhìn những người xung quanh mạnh khỏe, mình cũng thấy biết ơn. Nghĩa là khi mà nó trở thành một điều đấy tự nhiên ấy, mình nhìn đi đâu mình cũng thấy ôi sao mà may mắn thế, sao mà biết ơn thế. Tất nhiên là mình cũng phải mở ngoặc nhỏ, là để làm được điều đấy thì mình cũng phải biết được là điều gì là điều mà mình coi là thật sự quan trọng với mình ấy. Chứ nếu không mình nhìn cái gì mình cũng thích thì mình lại thành tham lam và thích đủ thứ ấy. Và chiến lược cuối cùng đó chính là dám chịu trách nhiệm. Thì lúc đấy mình nhận ra là những cái năng lượng mà mình đã dành ra để mình so sánh bản thân mình với người khác, mình đã có thể dành từng đấy thời gian tập trung vào năng lượng, vào bản thân mình, tập trung vào những điều mà mình muốn theo đuổi. Vậy thì quay trở lại câu nói ở đầu video, cỏ sẽ xanh hơn và tươi hơn ở phía bên kia hàng rào. Mình thì không tin là như vậy. Mình thì tin là cỏ sẽ tươi hơn và xanh hơn ở nơi mà chúng mình thật sự chăm sóc và tưới tắm cho nó. Bài học mà mình rút ra được qua quá trình làm video ngày hôm nay đó chính là góc nhìn rất là quan trọng, và điều quan trọng nhất vẫn là mình chọn góc nhìn nào cho bản thân mình. God grant me the serenity to accept the things I cannot change, courage to change the things I can, and wisdom always to tell the difference. Đúng như câu nói trên, mình mong rằng chúng mình luôn có sự bình thản để chấp nhận những gì chúng mình không thể thay đổi, đủ can đảm để thay đổi những gì chúng mình có thể, và đủ khôn ngoan để phân biệt được giữa hai thứ đó.
Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã lắng nghe đến tận bây giờ. Nếu video ngày hôm nay đã đem đến cho bạn một góc nhìn mới mẻ hay thú vị, hãy comment ở dưới cho mình biết nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Bye!